Học ngay những từ tiếng Hàn này để có một buổi du concert Blackpink thành công. Dưới đây là những câu giao tiếp tiếng Hàn thông dụng nhất mà bạn có thể học nhanh trước thềm concert của nhóm nhạc Blackpink diễn ra. Bởi đây, thông tin Blackpink sẽ tổ chức concert World Tour Bonping tại Mỹ Đình, Hà Nội vào ngày 29 đến ngày 30 tháng 7. Sắp tới đã khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Vào giai đoạn này, bên cạnh việc dục dịch chuẩn bị tiền bạc, thời gian, công sức để sở hữu một tấm vé concert, thì các fan hâm mộ cũng hối hả tìm các khóa học tiếng Hàn cấp tốc nhằm giúp hành trình đua idol trở nên dễ dàng hơn. Ai đã biết tiếng Hàn rồi thì đỡ, còn ai chưa biết thì cũng đừng lo. Dưới đây là những câu giao tiếp tiếng Hàn thông dụng nhất, kèm với đó là những từ vựng liên quan đến chủ đề K-pop mà bạn có thể học nhanh trước thềm concert diễn ra. Chỉ cần 5 phút mỗi ngày từ giờ đến cuối tháng 7 là bạn có thể tự tin đua concert như ai rồi. 1. Những câu giao tiếp thông dụng. Nếu có cơ hội góp mặt trong concert hoặc thậm chí là trước đó nữa, khi đi đón Blackpink ở sân bay hoặc vô tình bắt gặp các chị yêu trong thời gian họ tổ chức concert tại Việt Nam, các bạn có thể sử dụng các mẫu câu chào hỏi đơn giản này. Annyeong Hasero, xin chào. Jal Ginay Soro, baby của em có khỏe không ạ? Tam Sa Ham Nỉ Ra, cảm ơn ạ. Jo Song Ham Nỉ Ra, xin lỗi. Wan Chanazo, không sao đâu mà. Nè, vâng ạ. Anizu, không. Hang Un, chúc may mắn nhé. Mu Câu, cái gì cơ? 2. Cách thể hiện tình cảm với idol. Đương nhiên, một phần không thể thiếu khi gặp idol chính là thể hiện tình cảm với idol rồi. Bình thường chỉ thấy Lisa, Rose, Jennie và Jisoo qua màn hình, tình cảm dạt dào đến mấy cũng chỉ được gửi gắm qua vài con chữ. Giờ có cơ hội trực tiếp nói ra thì phải tranh thủ nha mấy bạn. Xe Bắc, các chị đỉnh lắm à nha. Xây Sang AI, ôi trời đất quỷ thần ơi. Tè Tàn Hata, đỉnh số 20 ai số 1. Jared So, giỏi quá. Sarang Gayo, em yêu chị ạ. Nelmu Sarang Hayim, em yêu chị nhiều chết đi được. Dancing in Nelmuna, Zepagnida, các chị xinh xỉu luôn. Nel Hildiu Inolaliu Azuzahanda, các chị đẹp hát hay quá. Mudega Giang, hoành tráng quá vậy trời. O'Neal Du Whiting, cùng cố lên nhé. Sugo Hazios Iyo, hôm nay các chị đã vất vả rồi. Theo Su It Iyo, chị đẹp có thể làm được mà. Ơn yêu ông, Akmandil Elgo Maguro, cảm ơn vì đã tạo ra thứ âm nhạc đỉnh của đỉnh ạ. Mèo Sis Soro, ngầu quá đi. Mèo Mu Jepelro, sao xinh đẹp quá vậy trời. Mèo Mu Giyu Kuzo, dễ thương chết đi thui. 3. Những từ vựng khác liên quan đến chủ đề K-pop. Kiki, Ai Pháp, Pop, Ani, Chị Yêu, Chùm Chu Gia, Nhảy, Choi A.E., Bayat, A.E. Gio, Sự Dễ Thương, Phiên Kiêu Lốp, Bán Pháp, Idol, Idol, Hàn Lưu, Làn Sóng Hàn Quốc, Độc Tin, Đua Idol, Con Số Thiêu, Concert, Thi Kỳ Thinh, Săn Vé, Con Siêu Tô Ti Kít, Vé Buổi Hòa Nhạc, Ưu Mắc Bang Song, Chương Trình Âm Nhạc, Lưu Mắc Khoe, Lễ Hội Âm Nhạc, Nguồn, Tổng Hợp.